Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh 20K Vũ Hải Sơn. Thì hôm nay mình xin làm một cái chủ đề về cái cách làm sao mà để chơi được với những nhạc beat hay nhạc karaoke nó được chính xác nhất. Thì cái việc đầu tiên chúng ta cần làm đó là đi tìm tài liệu, đi tìm tab hay là tìm cảm âm gì đó ở trên mạng. Đúng không ạ? Chúng ta sẽ cứ vào Google đi. Google chúng ta gõ ví dụ mình đang làm ví dụ nha. Ví dụ mình tìm cái bài tab harmonica biển tình chẳng hạn. Đây là mình đang làm ví dụ nhá, nên là các bạn áp dụng cho những việc khác, chứ không thì cứ bảo là ông ấy toàn hướng dẫn bắt mình phải làm theo, bắt phải làm theo ông ấy thì mới được. Biển tình đó. Việc đầu tiên chúng ta cần làm là chúng ta đi tìm tài liệu. Đấy, khi Google xong thì bạn sẽ thấy nó ra khá là nhiều, nó ra cả những cái video biển tình do mình làm beat và làm tab ở trên này nó có cả. Hoặc là những cái trang ví dụ như 20k.vn này, hay là những cái đây là những cái Facebook này của, hình như cái này là của The Harmonica này. Mấy cái trang này họ làm tab rất là mạnh, nên là chúng ta cần mấy gì chúng ta search trên Google nó đều ra cả. Ờ, Tất nhiên là theo yêu cầu của một số người là cần là ví dụ anh làm một cái bài nhạc nào đó thì nó lại phải kèm cái tiếng kèn của anh vào để mọi người nghe mẫu thì nó mới dễ, đúng không ạ? Thì chắc là tới đây mình sẽ làm một số những cái bài nó sẽ có những cái âm thanh mẫu để cho mọi người tập theo. Thực ra là cái việc tìm beat, tìm tab này có những cái người cũng rất là khó khăn trong cái việc này, cũng không phải là ai cũng dễ để mà tìm được những cái bài như này, mà nhất là những cái chú các bác tuổi cao cao rồi ấy. Đa số họ muốn lên YouTube họ tìm để cho nó nhanh, hoặc là vào cái người ta biết một cái kênh nào đó thì họ sẽ vào luôn cái kênh đấy họ để họ tìm. Thế còn nhiều người thì có khi đến cái khâu Google cũng còn không biết cơ, không biết Google thế nào, nên là họ ví dụ họ tìm được ông Vũ Hải Sơn chẳng hạn, thì người ta chỉ trông chờ là ông Vũ Hải Sơn ông ra cái video nào, cái tab nào là họ học theo thôi, chứ còn đôi khi những các bác lớn tuổi Google có khi người ta cũng không biết. Đó, nên là đây là mình cứ làm cái hướng dẫn này, kể cả những người trẻ tuổi rồi các bác lớn tuổi thì cũng có thể tham khảo được. Đấy, đầu tiên chúng ta sẽ search ra những cái tab lên Google. Google nó có tất mấy cái bạn chuyên làm tab, các bạn làm khá nhiều các loại khác nhau. Đấy, chúng ta bấm vào, chúng ta xem thử thôi. Đó, thì trong này các bạn có làm tab cho kèn tremolo 24 này. Đấy, thì ví dụ như các bạn mà không có kèn 24 mà chúng ta có kèn 21 chẳng hạn, thì những cái bài này mình đều có những cái video YouTube mình hướng dẫn cái cách chuyển tab số cho từng loại kèn khác nhau ấy. Thì mình cứ gióng nốt ra, xong rồi mình làm là nó ra thôi. Ví dụ các bạn cái bài này các bạn ấy viết cho tremolo 24. Các bạn nhìn là 13, 14, 15 là nghe xong vào từng lớp xa này. Ví dụ 13 thì chúng ta chuyển sang kèn 21 ấy, chúng ta chỉ cần trừ đi một số thì nó ra cái số kèn của kèn 21. Ví dụ đây là 13 thì chúng ta trừ đi một số là 12, 14 thì thành 13. Đấy, thì nó sẽ ra cái tab của kèn 21. Rồi các bạn nào có kèn Pro hay kèn diatonic thì các bạn có thể tham khảo cái bài YouTube mình hướng dẫn về cách chuyển tab số những cái loại kèn khác nhau ấy. Làm như thế thì nó nói chung là mình phải vận động một chút, chứ không đôi khi nhiều cái có thể là những cái mình thích mình làm ra, nhưng có những cái các bạn thích thì các bạn tìm chưa chắc đã có. Đó. Thế là mọi người có thể làm theo cách này nhá. Một là tìm tab số, hai là đó nữa là tìm những cái bài cảm âm của sáo trúc ấy, cảm âm điển tinh chẳng hạn. Đó, thì nó ra cái này thì nó dành cho những cái người mà biết tên nốt nhạc, mà không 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 biết số má gì cả, cũng có nhiều người như vậy lắm. Đấy, thì trong những cái cảm âm của sáo trúc này thì họ làm tab, làm cảm âm khủng khiếp luôn. K20k mình không ăn thua. Đấy, ví dụ đây là họ sẽ có cảm âm này, son la đô la son son mi. Đấy, thì chúng ta có thể thổi theo. Đến lúc đấy là mình đã thuộc nốt son la si đô ở trên kèn rồi mà. Đôi khi mình không cần nốt nhạc. Nhưng mà nói chung là cái chuyên mục này thì nó sẽ dành cho những người không biết nốt nhạc là chính, chứ còn những người biết nốt nhạc rồi thì cũng chẳng có nói chuyện làm gì cả. Cũng không không cần phải làm ra những cái video này làm gì cả.
Đó, các bạn vào sáo trúc các bạn search ra này, ôi rồi anh Hoàng Anh thì anh là thần thánh ở trong mấy cái món làm cảm âm này rồi. Đấy, chúng ta có thể tham gia nhé. Thì thực ra trước đây ấy, mình cũng không muốn làm cảm âm mà mình muốn làm theo kiểu xét nhạc để cho mọi người luyện tập, nhưng mà thực ra là không phải ai cũng có điều kiện là học nhạc và không phải ai cũng có năng khiếu để học nhạc cả. Đấy, nên là bây giờ mình sẽ làm những cái cơ bản về kèn và là cách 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 học theo nhạc ấy thì mình đã làm hết rồi. Đấy, thì bây giờ mình sẽ làm theo một cái chuỗi cảm âm để cho những cái người nói chung hỗ trợ những người không biết nhạc và những người học nhạc nó quá khó. Đó. Thì cái việc đầu tiên cần làm đó là cái mục tìm tài liệu. Đấy, các bạn có những cái cách vậy là vào xem tab hoặc là tìm tab hoặc là tìm những cái bài cảm âm của Sáo trúc thì anh Hoàng Anh làm có khi bài gì cũng có, mà những người dân Sáo trúc họ cũng làm rất nhiều cảm âm như các bài khác nhau. Đấy, riêng 20k thì có một vài người làm thì không phải là có tất cả những cái bài mà mình muốn được. Đấy, ví dụ như nhiều bác lớn lớn tuổi, các bác các chú các ông chẳng hạn, các bác ấy toàn chơi những cái nhạc từ năm bao nhiêu ấy, nói thật là đến thế hệ của mình nhiều bài cũng không biết, thì làm sao mà mình làm tab được. Rồi, đấy là mà cái việc đầu tiên nhá, là chúng ta việc tìm tài liệu. Và cái việc tiếp theo là ví dụ chúng ta đã search ra mà tab rồi này. Để mình cứ lấy một cái ví dụ của cái bài tab biển tình này cho nó dễ áp dụng cho mọi người nhé. Xong mọi người áp dụng vào thôi nhé, không phải là mình hướng dẫn cái này để cho mọi người chỉ có mỗi bài này đâu. Đấy, ví dụ là cái việc tiếp theo là cái việc học thuộc tab và cái bài nhạc mà mình muốn chơi. Thì đa số mọi người ấy là toàn thích ăn xổi, tức là trong một ngày có khi là hoặc là 1 2 tiếng là mình muốn thuộc hết tất cả các cái này. Rồi tập thì cứ liên ma liên miên, ví dụ thổi 13, 14, 15, 16 xong rồi chạy tít xuống dưới cuối bài này, nhưng mà khi đến cuối bài này thì quên xứ cái đoạn đầu rồi. Thì làm sao mà tập được. Nói chung là chơi bất kỳ một cái nhạc cụ nào chúng ta cũng phải có một cái quá trình tập luyện, quá trình kiên trì một chút, chứ không thể là chúng ta một phát ăn ngay được. Nói thật, ngay cả những cái người biết nhạc hay những người chơi chuyên nghiệp hay là những người chơi bất kỳ một cái nhạc cụ nào, họ muốn cover một bài, ví dụ như mình muốn cover cái bài này chẳng hạn, mình cũng bỏ ra thời gian chắc cũng phải một vài ngày để mình tập luyện nó là một này, xong bắt đầu viết tab rồi viết số quay video cho mọi người để mọi người tập theo. Rồi mình ngay cả mình tập xong rồi bắt đầu đến lúc thu âm chẳng hạn, thu âm có phải là thu một cái được ngay đâu, nó rất là khó. Nên là chúng ta cần phải tập luyện. Chúng ta sẽ chia ra như thế này. Ví dụ mình thôi chậm nhớ hay là chậm chạp quá thì mình cứ chia ra. Ví dụ ngày hôm nay mình xác định mình sẽ học thuộc 2 dòng hoặc đến 3 dòng này, thì nằm nghe sóng vỗ từng lớp xa bọt tràn dâng theo làn gió qua một vầng trăng sáng với tình yêu chúng ta chẳng hạn. Hôm nay tôi mục tiêu của tôi chỉ cần thuộc 3 cái câu đấy thôi, và tôi cứ tập ở trên kèn cho nó thật quen đi, thật thuộc lòng mà. Đấy, xong rồi bắt đầu đến giai đoạn tiếp theo, khi bắt đầu chúng ta phải thuộc beat rồi nhá. Đấy, cái cách tập thì mình có nói rồi. Tại vì mình không biết nhạc thì bắt buộc mình phải sử dụng những cái khả năng, những cái bản năng khác của mình để mình chơi, mình có thể chơi được với karaoke cho với beat. Và tiếp theo là chúng ta sẽ đến cái mục tiếp theo, đó là mở cái bài nhạc mẫu mà mình cần nghe. Mình đang ví dụ có YouTube chẳng hạn, tìm cái bài của ông Vũ Hải Sơn này, ông ấy làm mẫu một chút. Các bạn cứ vào cái mục video này là có hết đây, biển tình. Đây bài biển tình thì đây mình có làm tab và cho chromatic, thì các bạn cần thì các bạn chuyển sang cho các loại kèn mình có. Đấy, đầu tiên thì mình sẽ phải vào cái bài mẫu của ông Sơn Vũ Hải ông thổi. Xin lỗi là quảng cáo một chút. Đó, thì nó ra cái biển tình này, nó sẽ ra cái bài mẫu.
từng làn gió đưa. Rồi, ok, ví dụ một chút thì các bạn nghe cái nhạc mẫu rồi. Có những người thì người ta năng khiếu người ta tốt thì người ta nghe theo karaoke người ta có thể là theo được. Đây là mình đang nói cho những người rất là chậm hay là những người không biết làm thế nào cả. Thì bắt đầu mới đầu bật cái bài nhạc mẫu lên và bắt đầu chúng ta ghi lại những cái tab mà mình đã làm ở trên những cái dòng như này. Đấy, ví dụ trừ thì là hút và cộng thì là thổi. Những dấu thăng này thì là cái nốt hút đó là phải thăng lên. Đấy. Thì các bạn sẽ phải tập từng cái câu một như này. Ví dụ chia này, nằm nghe sóng vỗ từng lớp xa. Ví dụ đó 3 4 5 4 3 2 1 gì đó thì các bạn thổi lên kèn mà các bạn tập được những cái nốt cơ bản rồi thì nó sẽ ra cái câu nhạc này. Đấy, và chúng ta sẽ phải học từng câu một. Học thuộc nó đi, chơi học thuộc nó đi tại vì các bạn không biết nhạc không không phải là các bạn nhìn bản nhạc phát là các bạn chơi được ngay. Nên là mình phải tập và mình học thuộc và mình bắt chước. Đó là mình không không biết nhạc lý thì bắt buộc mình phải có cách học của mình. Thì bắt đầu mình tập từng câu một, cứ nằm nghe xong bộ từng lớp xa, bọt tràn theo qua. Hôm nay mình chỉ chia ra khoảng 2 câu như vậy thôi hoặc là 3 câu để chúng ta học thuộc hết. Chứ còn nhiều người là cứ thổi cứ từng nốt này xong thổi đến cuối bài xong quên xứ cái đoạn đầu bài đó là nốt gì rồi. Đó thì chúng ta không thuộc cái tab này thì chúng ta sẽ không chơi được một cái bản gì cả, đúng không ạ? Đấy thì cái việc đầu tiên là các bạn phải học thuộc hết xong bắt đầu bạn tập từng câu một xong bắt đầu ghép nó lại. Đấy, ghép nó lại thành một cái tổng thể rồi thì mình sẽ tự tập cá nhân của mình để cho nó thuộc hết một cái bài đấy thì mình cứ tập đi tập lại. Đấy, xong bắt đầu là cái việc mình sẽ mở bài nhạc mẫu lên để mình tập theo để xem ông ấy ra vào cái nhạc beat nó như thế nào. Từng câu một thôi nhá. Đấy, ví dụ đoạn đầu thế và các bạn nghe cái nhạc dạo của nó một chút nhá. Cái bài nào nó sẽ có những cái intro nhạc dạo như này. Đấy, các bạn nghe thử. Ôi, câu nhạc dài quá. Pam da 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 đi đê đò đâm pam la si đê si la fa si la fa. Đó thì bắt đầu mình phải nghe cái đoạn dạo rồi mình phải bắt chước theo là cái cách ra vào của người ta như thế nào. Đầu tiên là mình cứ bật là cái việc mà mình cứ bật cái nhạc beat của người ta. Đầu tiên mình chưa cần phải chơi vào kèn và mình ngồi mình nhẩm theo người ta. Mình nhẩm theo người ta thổi nào là si re si là fa la si la fa chẳng hạn. Thế là mình cứ ngồi nhẩm theo người ta thổi một câu như này. Bắt đầu mình nhẩm theo. La si re si la fa fa di la fa. La si re si fa. Ví dụ vậy. Đấy đấy. Mình nhẩm vậy để cho nó bắt đầu nó thuộc theo cái nhạc beat rồi. Khi mình đã thuộc với cái nhạc beat rồi thì bắt đầu chúng ta mới tìm đến cái bài karaoke. Đấy. Bắt đầu mình phải bắt đầu vào karaoke chẳng hạn nó cũng nhạc beat như thế nhưng mà mình chưa biết vào thế nào. Đúng không? Thì lúc đấy là mình phải nghe cái nhạc mẫu và cái đoạn nhạc dạo nào nó ra vào. Đấy, ví dụ cái bản này nó không có cái mẫu nữa. Da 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 tầm pam pam. Nằm nghe sóng vỗ từng lớp xa, bọt tràn theo từng làn gió đưa. Đấy, ví dụ vậy. Ví dụ đấy, các bạn là cứ tập dần dần mỗi ngày một chút. Và cái video này mình muốn nhấn mạnh về cái việc là cái tai nghe của mọi người á. Tai nghe rất là quan trọng. Chứ không phải là người ta cứ đưa tab, đưa số rồi người ta làm chữ chạy karaoke nhé. Nhiều bạn làm karaoke ấy, là các bạn ấy không hề biết nhạc và các bạn ấy chỉ làm theo cái cảm nhận của các bạn thôi. Nên là cái nhịp ở trên karaoke khi chữ nó chạy xanh đến đâu ấy, nó chưa chắc nó đã chính xác mà cái thứ bạn cần đâu nha. Nên là cái chuyện quan trọng nhất là chúng ta phải vận dụng cái đôi tai của chúng ta để chúng ta xem là cái nhạc nó chạy như thế nào. Đó, thì những cái video hôm nay là mình muốn chia sẻ cái quá trình để các bạn tìm beat rồi cách tập như nào thì nói chung là đòi hỏi một cái sự kiên trì rất là lớn. Chúng ta đừng vội đốt cháy giai đoạn tập ào cứ tập câu sau thì quên câu trước. Nên là chúng ta cứ tập từng câu một, thuộc lòng cho mình từng câu một rồi bắt đầu chúng ta bật nhạc mẫu lên chúng ta nghe.
Và khi chúng ta nghe được, tập được, nhuần nhuyễn được những cái đấy thì chúng ta mới ghép vào được. Chứ không phải là mình biết là ai thì cũng sốt ruột để muốn chơi một cái bài để thể hiện, đăng Facebook, đăng, TikTok cho nó vui. Biết là vui thôi, nhưng mà vấn đề là vui nhưng mà mình cũng phải có một chút chính xác, nó phải tương đối một chút chứ không nó nhiều bạn lên thổi, nó chệch nhịp, tóe loe ra nghe nó chán lắm. Nó vui thì vui nhưng mà ví dụ đưa đến người nghe chẳng hạn thì nó cũng tử tế một chút, tôn trọng người nghe một chút. Đấy, thì cái video này mình muốn chia sẻ các bạn về các bước để có thể chơi được, cùng nhạc beat và karaoke là như vậy. Ngay cả bản thân mình, hoặc là tất cả những cái người, nghệ sĩ nào của các nhạc cụ khác cũng vậy thôi. Đấy, các bạn có thể là bật, không thích harmonica thì chúng ta có thể bật nhạc Sax hoặc là bật nhạc của sáo trúc để chúng ta nghe thử rồi chúng ta bắt chước. Tại vì nhiều bài harmonica của mình nó không có, tab thì chúng ta tìm cảm âm, đúng không các bạn? Đấy, nếu mà các bạn thấy, video hữu ích thì cứ like, share rồi, đăng ký kênh, ủng hộ mình để mình có động lực ra thêm nhiều video để hỗ trợ những người chơi được tốt nhất. Thì cái video này chắc là mình chỉ muốn nói đến đây thôi. Xin chào và hẹn mọi người ở những cái video tiếp theo.